Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Việt Nam và Nhật Bản là hai đất nước láng giềng không quá xa lạ khi cùng thuộc khu vực châu Á với nhau. Tuy khoảng cách địa lý không quá cách trở, nhưng giữa hai đất nước lại tồn tại những sự thật cực kỳ đối nghịch. Trong khi một thứ rẻ tiền và bỏ đi của đất nước này lại là sản phẩm cao cấp của đất nước kia. Trong khi nông dân nước ta cho bò ăn cây chuối thì nó lại là mặt hàng xa xỉ tại Nhật. Bạn có tin rằng loài hến 1 kg vài chục nghìn đồng ở Việt Nam lại bán với giá 40.000 đồng một con tại Nhật không? Đó là chưa kể trong các siêu thị Nhật, người ta còn bán cả cùi dưa hấu, hạt mít hay bèo lục bình. Những thứ tưởng chừng như chỉ vứt bỏ tại Việt Nam. Không để bạn phải hoang mang thêm nữa, Thế giới hôm nay sẽ cùng bạn khám phá 10 thứ vứt bỏ ở Việt Nam nhưng có giá đắt đỏ ở Nhật Bản. 10. Thân chuối. Chắc chắn bạn sẽ phải bất ngờ khi bắt gặp siêu thị Nhật Bản bày bán những khúc thân chuối. Lại càng sốc hơn nữa nếu như đọc giá của chúng. Mỗi khúc thân được bày bán có kích thước để vừa lòng bàn tay và chiều dài khoảng 10 cm, được bán với giá 1.400 Yên, tức là gần 300.000 đồng tiền Việt. Thật quá khó tin vì thứ mà người Việt chúng ta bỏ đi lại là một món hàng đắt đỏ của người Nhật. Ở Việt Nam, thân chuối chỉ để băm cho gia súc gia cầm ăn nên dường như nó không hề có giá trị. Nếu có bán thì chỉ với 1.000 đến 2.000 đồng một cây là cùng. Thế nhưng thân cây chuối lại được thế giới công nhận là một vị thuốc, thậm chí còn bổ hơn cả nhân sâm. Lợi ích có thể kể đến đó là giúp tăng cường sức khỏe tim mạch, chống lại tình trạng viêm nhiễm và giữ gìn vóc dáng cân đối. Bao nhiêu lâu nay mà không biết được vườn ở nhà quê mình có trồng loại cây quý như vậy. 9. Lá chuối. Ở Nhật Bản, không chỉ thân mà lá chuối cũng được bán với giá không tưởng. Cũng như thân cây chuối, lá chuối rẻ bèo như cho ở Việt Nam. Thế mà qua đến Nhật, nó lại là một mặt hàng quý hiếm khó mua. Một cửa hàng online trên ứng dụng Amazon ở Nhật Bản đã rao bán một lá chuối với giá là 2.280 Yên, tức là gần 500.000 đồng. Trong khi tại Việt Nam, giá trị của lá chuối rất thấp, có khi chỉ để cho bò ăn. Lá chuối được bán tại Nhật có nguồn gốc từ tỉnh Okinawa, với số lượng bán rất ít, chủ yếu để phục vụ cho người Việt định cư, du học sinh Việt tại Nhật để gói bánh trong dịp lễ. Càng hiếm thì càng mắc, tuy vậy người ta vẫn chịu chi để có thể giữ gìn truyền thống văn hóa quê hương. Đúng là thời tới cạn không kịp, nhà có được cây chuối là cả bộn tiền đấy. 8. Bèo lục bình. Người ta thường hay ví von là rẻ như bèo. Sở dĩ ở Việt Nam, bèo lục bình mọc tràn lan ở các ao hồ, kênh rạch khắp mọi miền. Người ta có thể tự do vớt bèo từ dưới lên để làm thức ăn cho vật nuôi. Vì thế mà loài thực vật này dường như không có giá trị gì. Cùng với đó là số lượng bèo được sử dụng không đáng kể so với tốc độ sinh sôi của chúng. Nên thậm chí có địa phương còn phải trả chi phí để vớt bỏ chúng. Nhưng đó là ở Việt Nam, còn khi đến Nhật Bản, bạn sẽ biết được đắt như bèo là thế nào. Bèo lục bình ở Nhật được đóng gói và bày bán trong siêu thị với giá hết sức sửng sốt là 100 Yên, tức hơn 20.000 đồng cho một nhóm bèo nhỏ. Với cái giá đó thì tính ra một con lợn ở Việt Nam ăn vài tỷ là bình thường. Thật ra nếu nói bèo không có giá trị thì không đúng. Loại cây này có tác dụng rất tốt trong việc giảm sưng, chống viêm và chữa làm vết thương. Người Nhật mua chúng về để chế biến gỏi, là một vị thuốc chữa bệnh và giúp lọc nước. 7. Hạt mít. Mít là một loại trái cây khoái khẩu của người Việt. Cách đây chục năm về trước, người ta còn luộc hoặc rang hạt mít ăn ngon lành. Tuy nhiên, những năm gần đây thì không mấy ai ăn hạt mít nữa. Với lối sống lành mạnh và ăn uống cân bằng như ngày nay thì mít chỉ là một loại thức ăn vặt. Vì dân gian quan niệm chúng có thể làm cơ thể bị nóng và nổi mụn. Nhưng ít ai ngờ rằng hạt mít bị vứt bỏ ở Việt Nam lại được bán với giá 200.000 đồng một ký tại Nhật. Hạt mít có giá trị cao ở Nhật, không chỉ vì chi phí nhập khẩu mà còn vì người dân nước này nhìn nhận được giá trị dinh dưỡng mà hạt mít mang lại. Trong hạt mít có chứa những dưỡng chất quan trọng cho cơ thể như tinh bột, protein, vitamin, khoáng chất và cả chất chống oxy hóa. Điều này chứng minh cho việc hạt mít là một thực phẩm giàu dinh dưỡng và có khả năng phòng chống bệnh tật cho cơ thể. 6. Thanh long. Thanh long là loại trái cây bình dân và quen thuộc đối với người Việt. Chúng ta hoàn toàn có thể dễ dàng mua loại quả này từ siêu thị cho đến các khu chợ bất cứ nơi nào. Thế nhưng thứ trái cây bình dân ở Việt Nam này lại được xếp vào hàng trái cây cao cấp ở Nhật Bản.
Mỗi năm, đất nước này nhập khẩu khoảng 2.000 tấn thanh long từ Việt Nam. Và số lượng thanh long nhập khẩu này chiếm hơn 80% thị phần thanh long tại Nhật Bản. Giá bán của một quả thanh long ruột đỏ ở nước này dao động từ 400 đến 500 yên, tức là 80.000 đồng đến 90.000 đồng. Sở dĩ giá thành thanh long nhập khẩu đắt đỏ như vậy là vì thanh long trồng tại Nhật Bản có kích thước quả nhỏ và chua, hơn nữa sản lượng lại ít nên khó tiêu thụ. Vậy mới nói ở Việt Nam rất sướng, vừa được thưởng thức thanh long thơm ngon, lại vừa được mua với giá rẻ. Thanh long ở Việt Nam phải nói là anh vô tư. Nếu mua giá tại vựa, đôi khi là 3.000 đồng một ký, loại 1 luôn. 5. Hến. Hến là một hải sản tương tự như những con nghêu hay trai, nhưng nó có kích thước nhỏ hơn nhiều. Để chế biến một món ăn với hến, chắc phải dùng đến cả trăm con. Ở Việt Nam, hến được bán chỉ vài chục nghìn một ký, rất rẻ và dễ mua. Thế nhưng cùng với mức giá này, nhưng ở Nhật Bản không dùng cho đơn vị ký mà là đơn vị con. Cụ thể, trong một siêu thị tại Nhật, người ta bày bán một túi hến gồm 3 con với giá 120.000 đồng, tức là 40.000 đồng một con. Hến ở đây không phải là giống mới hay thơm ngon đặc biệt hơn, càng không phải là hến khổng lồ. Vậy mà giá tiền của nó lại gây sát thương cực mạnh cho ví tiền của khách hàng như thế. Thử hỏi nếu nấu một nồi cơm hến ở Nhật, bạn sẽ phải chi bao nhiêu tiền cho nồi cơm ấy nhỉ? 4. Quả tầm bóp. Tầm bóp là loài cây hoang dại, mọc tràn lan khắp các ruộng lúa vùng nông thôn Việt Nam. Trong mắt của đa số người nông dân, đây chỉ là loài cây gây ảnh hưởng đến các loại hoa màu khác. Vì thế nên giá trị của chúng ở quê nhà chưa được tỏa sáng. Thế nhưng tiếng tăm của chúng lại nhanh chóng lan đến nước bạn, biến quả tầm bóp trở thành một loại thực phẩm cao cấp tại Nhật Bản. Quả tầm bóp được đóng gói và bán trong các cửa hàng với giá 338 yên một lạng, tương đương khoảng 70.000 đồng. Vậy một ký tầm bóp có giá khoảng 700.000 đồng. Thậm chí chúng còn đắt đỏ hơn nhiều loại trái cây nhập khẩu ở Việt Nam nữa. Với công dụng như thanh nhiệt, hạ huyết áp, giảm lượng đường trong máu và giúp điều trị bệnh tiểu đường, quả tầm bóp thường được dùng để nấu canh. 3. Lá tía tô. Tía tô là một loại lá ăn kèm rất phổ biến trong các món ăn Việt. Chỉ từ vài nghìn là đã có thể mua được một bó lá tía tô ở bất kỳ ngôi chợ nào. Ở Nhật Bản, người ta không bán lá tía tô theo kiểu như ở Việt Nam, mà người ta bán theo lá. Mỗi lá có giá từ 500 đến 700 đồng tiền Việt. Nếu tính ra thì một nắm lá tía tô mua một lần cũng phải tốn từ vài chục đến cả trăm nghìn. Lá tía tô được ứng dụng phong phú trong chế biến món ăn ở Nhật. Một số món ăn có sự góp mặt của chúng không thể không kể đến là sashimi, cơm nam onigiri, các món súp và món chiên tempura. Đây là loại thực phẩm chứa đa dạng dưỡng chất như vitamin, chất xơ, chất chống oxy hóa và nhiều loại khoáng chất. Ngoài việc bán lá tươi, lá tía tô còn được sấy khô và đóng gói bán trong nước hoặc xuất khẩu nước ngoài. 2. Vải thiều. Với người Việt Nam, vải thiều là một trái cây dân dã. Tuy nhiên với người Nhật Bản, nó lại là một loại quả xa xỉ. Giá bán của một ký vải thiều tại Nhật là khoảng 1.650 yên, tương đương tiền Việt là khoảng 340.000 đồng. Đặc biệt hơn, vải thiều còn được đóng trong chiếc hộp dùng làm quà biếu tặng, với vẻ ngoài trang trọng và nâng niu, không khác gì một hộp rượu đắt tiền. Giá bán cho một chiếc hộp gồm 12 trái vải như vậy là khoảng 1 triệu Việt Nam đồng. Vải thiều Việt Nam được xuất khẩu qua Nhật và các nước khác, có nguồn gốc từ huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang. Nơi đây được mệnh danh là kinh đô của vải thiều Việt. Dẫu vậy, ở Việt Nam, giá một ký vải thiều chỉ dao động khoảng 30.000 đến 60.000 đồng mà thôi. 1. Cùi dưa hấu. Theo bạn thì quả dưa hấu có thể ăn được phần nào? Chắc hẳn hầu hết mọi người sẽ nghĩ dưa hấu chỉ ăn được phần ruột ngọt màu đỏ mà thôi. Phần nhạt và cứng thì tất nhiên sẽ bỏ. Nhưng lý thuyết này lại không được thực hành tại Nhật, bởi phần cùi này của dưa hấu còn được cắt nhỏ rồi đóng gói đem đi bán nữa kia. Thực tế thì cùi dưa hấu có thể ăn được. Thậm chí chúng có thể được ứng dụng để chế biến đa dạng các món ăn, từ mứt, gỏi cho đến nấu canh. Hình dung một cách dễ hiểu thì cùi dưa hấu có hương vị và cách chế biến khá giống với củ cải trắng. Bên cạnh đó, đầu củ cải trắng mà ta thường hay bỏ đi khi chế biến món ăn cũng được đóng gói và bày bán ở siêu thị Nhật Bản với một cái giá đắt đỏ kỳ lạ. Đó là 10 thứ rẻ tiền ở Việt Nam nhưng vô cùng đắt đỏ ở Nhật Bản. Vậy thứ gì khiến bạn bất ngờ và ấn tượng nhất? Hãy chia sẻ cho mọi người biết xuống phần bình luận bên dưới nhé.
Và đừng quên like và subscribe kênh để khám phá vô vàn những điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Thế giới hôm nay xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.